Hello tất cả anh em, rất là cảm ơn các anh em vì đã ấn vào trong cái video này để chúng ta cùng nhau bắt đầu hành trình chinh phục phần mềm Affinity. Và trước khi mình đi vào trong cái bài đầu tiên thì mình sẽ giới thiệu sơ lược về cái khóa học này. Và khóa học này do mình tạo ra, cái mục đích là để dành cho đối tượng là những cái anh em nào lần đầu tiếp xúc với ngành thiết kế đồ họa, hoặc là lần đầu tiên tiếp xúc với một phần mềm thiết kế đồ họa. Còn với những anh em nào mà đã thành thạo với phần mềm Illustrator, Photoshop hoặc là InDesign thì có thể ấn vào mấy cái dấu thời gian mà mình để dưới description đó để tiết kiệm cái thời gian cho các anh em. Và bài tập cũng như là cách nào để download đó thì mình cũng để bên dưới luôn. Các anh em chỉ việc ấn vào và chúng ta thực hiện những cái thao tác rất là đơn giản thôi. Và trước khi học một phần mềm nào đó thì ít nhất mình cũng phải biết sơ sơ nó là gì, đúng không? Thì Hoàng xin giới thiệu với các anh em là cái phần mềm này nó đã có mặt vào năm 2014 rồi. Nhưng mà hồi trước nó là 3 cái phần mềm riêng biệt. Một cái là dùng cho đồ họa vector, một cái là để chỉnh ảnh, còn một cái là để dàn trang. Nhưng mà sau này tức là vào năm 2025 này nè, thì với sự kết hợp với Canva thì 3 cái phần mềm riêng biệt đó nó gộp chung lại làm một, và chúng ta có cái phần mềm Affinity mà mình sẽ chuẩn bị học sau đây. Thì liệu cái phần mềm Affinity này nó có thay thế được mấy cái phần mềm đã là tiêu chuẩn của ngành của Adobe hay không? Thì Hoàng xin trả lời luôn đó là không. Chắc là mấy anh em cũng rất thắc mắc đúng không? Tại sao cái người hướng dẫn một cái khóa học này mà không có tân bốc nó lên, không có thần thánh hóa nó để mà mọi người có cảm hứng để học, mà lại trả lời một cách ngắn gọn như vậy? Bởi vì sao? Bởi vì Hoàng có mặt ở đây để mà mang đến những cái kiến thức thực tế cũng như là cái kinh nghiệm sử dụng phần mềm để mà truyền tải cho các anh em, chứ không vì mục đích lùa gà hay là để bào rút gì của anh em đó. Cho nên không có việc gì mà mình phải tung hô nó. Thì cái phần mềm này nó vẫn còn khá bug và nó cũng hạn chế lắm. Nếu mà mấy anh em mà làm những cái chuyên sâu quá mức thì phần mềm này có thể là chưa đáp ứng được. Tuy nhiên về một mặt nào đó, nếu chúng ta là freelancer, làm mấy cái dự án sương đơn giản, hoặc là những cái dự án không đòi hỏi quá nhiều thì phần mềm này cân rất tốt. Và đặc biệt, tất nhiên nó free, và những thứ free thì hãy tận dụng. Và chúng ta sẽ bắt đầu ngay bây giờ. Hoàng đã mở cái phần mềm lên, và nếu như ở bên máy của mấy anh em nhìn nó không giống như vậy thì anh em hãy ấn vào trong Windows nè, chọn Panels và chọn Reset nha, để chúng ta cùng nhau nhất quán một cái giao diện cho dễ học. Hoàng sẽ giới thiệu trước về những cái giao diện chính của cái phần mềm này để các anh em cùng nhau làm quen luôn. Nhưng mà để những cái này nó hiện sáng lên dễ nhìn thì mình cùng nhau tạo một cái tài liệu mới. Ấn phím Ctrl N trên bàn phím, hoặc là mấy anh em cũng có thể vào trong file chọn New. Cái việc vào file chọn New này chúng ta sẽ tạo ra một cái file mới, và cũng là đồng thời tạo ra một cái artboard. Về cơ bản artboard đối với anh em nào chưa biết thì nó có thể gọi nó giống như một cái bản vẽ. Khi mà mấy anh em vẽ tranh đúng không, là chúng ta cần có một cái khung, một cái bản vẽ để mình giới hạn, mình biết là mình sẽ vẽ trong cái khu vực đó thôi, không có lố ra ngoài. Thì cái artboard này nó cũng tương tự vậy. Khi anh em thiết kế thì cái artboard nó sẽ đảm bảo là anh em sẽ thiết kế trong cái vùng mà anh em đã chọn. Giống như anh em có thể thấy đây, chúng ta có kích thước A3, A4, A5. Thì mình muốn thí dụ như thiết kế một cái menu chẳng hạn thì chọn A4 đó. Ok, ở đây mình chọn A4 nha. Những cái thông số này thì Hoàng sẽ giải thích sau. Create document. Và đây là cái giao diện chính của phần mềm Affinity. Cái thanh ở trên cùng này nè là thanh menu. Chúng ta ngó bộ cũng không làm việc với thanh này nhiều cho lắm đâu, cũng sương thôi. Tiếp đến là cái thanh này là cái thanh Studio 3, là để quản lý những cái vùng làm việc. Đối với mấy anh em ở mấy phần mềm khác ví dụ như Photoshop chẳng hạn, mình tự tạo ra những cái vùng làm việc, những cái sắp đặt những cái panel theo ý của mình thì cái này cũng tương tự thôi. Ví dụ như đây chúng ta có vùng làm việc là Pixel để chúng ta cùng nhau làm về ảnh, ghép ảnh các thứ thì làm vùng bên đây.
Layout là để anh em cùng nhau thực hiện dàn trang trên này. Còn Canva AI là để tạo ra những cái hình ảnh bằng AI, hoặc là sử dụng các công cụ AI của Canva. Muốn sử dụng cái này thì tất nhiên là mấy anh em phải upgrade, nâng cấp lên một cái tài khoản Canva Pro. Tóm lại là nó vẫn rẻ hơn Adobe rất là nhiều. Cho nên Hoàng nghĩ là nếu được thì mấy anh em hãy ủng hộ nhà phát triển đi, để sau này chúng ta có một cái phần mềm đỉnh hơn, một sự đóng góp to lớn hơn bằng những cái lượt mua phiên bản. Ok, và sau này chúng ta sẽ thật sự cho Adobe ra chuồng gà. Quay lại với khu vực làm việc vector, đây sẽ là cái khu vực mà chúng ta cùng nhau work trong cái khoảng thời gian này. Khu vực này giúp chúng ta tạo ra những thứ đối tượng vector. Sơ vector là những cái đối tượng mà khi mà các anh em phóng gần nó lên thì nó không bị bể. Mình có thể ứng dụng vector để tạo ra những cái logo hoặc là những cái bức tranh mang cái phong cách đó. Ngoài ra thì dùng để phục vụ cho việc in khổ lớn nữa, tạo ra những thiết kế dành cho in khổ lớn. Tiếp theo là cái thanh toolbar. Đây sẽ là nơi mà chúng ta sử dụng rất là nhiều. Tất cả các công cụ chính của phần mềm đều nằm ở đây hết. Ví dụ công cụ này công cụ chọn, rồi công cụ này là công cụ làm việc với Artboard, công cụ làm việc với Note. Bạn sẽ đi sâu hơn tiếp sau đây thôi. Còn đây là thanh tùy biến theo ngữ cảnh. Nghĩa là khi mấy anh em ấn vô bất cứ cái tool nào nè, là mấy anh em cũng thấy nó bị thay đổi, đúng không? Và cái phần ở phía bên đây là cái phần gọi là Right Panel, là nơi để chúng ta chỉnh sửa chuyên sâu hơn. Cái khu vực trên đây cũng là khu vực sử dụng rất nhiều. Những lệnh mà chúng ta dùng nhiều nhất thì đa phần nó đều được sắp ở đây. Ví dụ như là căn chỉnh, hoặc là sắp xếp, hoặc là export, xuất ra ảnh. Tiếp theo Hoàng sẽ hướng dẫn cho các anh em chơi với phần mềm này. Nghĩa là mình điều hướng nó, biết cách điều hướng. Để mà phóng to thu nhỏ, anh em giữ phím Control trên bàn phím, đồng thời lăn chuột. Lăn chuột lùi là để zoom out, còn lăn chuột tới là để zoom in. Đây. Tiếp theo là pan. Để di chuyển nó như vậy nè, để pan tới những cái vùng mình mong muốn. Giữ trục giữa và kéo. Giả sử như mấy anh em mà zoom nó mà bị trôi xa quá rồi mà muốn quay trở lại lẻ, thì mấy anh em ấn phím Control 0 nha, để cho cái Artboard, cái vùng làm việc của chúng ta nó fit lại ở trên cái vùng view này. Hoàng nghĩ là nhiêu đó cũng đủ rồi. Chúng ta sẽ tiến hành nghiên cứu sâu hơn những cái tính năng chính của phần mềm này. Quay lại với cái Artboard ban nãy nha, ấn phím Control W để đóng tài liệu đi anh em. Thì chúng ta sẽ tiến hành tạo lại một cái tài liệu mới. Ấn phím Control N trên bàn phím nha anh em. Ở đây chúng ta thực hành bài hôm nay là mình sẽ, trước hết là mình sẽ vẽ ra những cái logo. Nên là mình có thể chọn sẵn ở phía phần bên đây là những cái preset, những cái thiết lập sẵn do người ta đã định ra, rồi mình có thể thử dùng lại để đỡ mất công tốn thời gian. Đây, ví dụ như khi nãy Hoàng đã nói là A3 A4 nè, hoặc là nếu như mấy anh em muốn làm mấy cái post social để đăng lên mạng thì ở đây nó cũng có sẵn kích thước, mình cứ chọn vào thôi. Mình sẽ qua những cái thông số ở bên đây. Đầu tiên là đặt tên cho tài liệu. Thì mấy anh em giả sử như mình thực hành làm logo, đúng không? Thì đặt tên là logo đi. Rồi ở đây là đơn vị của cái tài liệu chúng ta sắp làm. Ví dụ như mấy anh em muốn đăng lên trên Facebook, đúng không? Thì mình chọn đơn vị là pixel. Rồi ở đây muốn chất lượng của nó là 2K chẳng hạn, thì 2048 phải không? Hình như vậy. Thì chọn 2048. Cái này để mặc định. Color format thì anh em để RGB 8. Để RGB 16 thì cái dải màu rộng hơn.
Nhưng mà đem qua mấy người khác á, thì nó rất là dễ bị lỗi, nên mình cứ để RGB 8 thôi. Cái color profile mấy anh em cũng để mặc định luôn. Mấy thông số dưới đây á, thì Hoàng sẽ giải thích rõ hơn khi chúng ta làm việc chuyên sâu hơn ở những bài tiếp theo. Còn ở những bài cơ bản này, nếu mà nói quá nhiều á, thì mấy anh em sẽ bị loạn. Khái niệm quan trọng tiếp theo cần được nhắc đến đó chính là layer. Tương tự như các phần mềm thiết kế khác, phần mềm Affinity này cũng quản lý đối tượng layer. Các anh em hãy nhìn qua bên phía tay phải, tức là bên right panel nè. Ở đây chúng ta có một cái layer, thì cái này sẽ giúp mình quản lý mọi thứ. Giả sử như Hoàng vẽ ra một thứ gì đó thì nó lập tức hiển thị ở bên đây. Mấy anh em có thể hiểu rằng á, là cái nào nằm ở trên thì sẽ hiển thị ở đằng trước ở trong cái vùng nhìn. Để làm rõ hơn với mấy anh em lần đầu tiếp cận á, thì Hoàng sẽ giải thích chỗ này kỹ xíu. Ở đây chúng ta, mấy anh em khoan suy nghĩ coi cách nào tạo ra mấy hình này nha. Từ từ mình cứ cái layer trước đi. Như các anh em có thể thấy á, là bên layers này thì cái hình vuông màu xanh dương này đang ở dưới cùng, cho nên á, ở vùng hiển thị này nó cũng sẽ nằm ở dưới. Nếu như các anh em giữ chuột trái á, và kéo lên đến khi mà hiện ra cái đường màu xanh như là trên màn hình đang hiển thị á, các anh em thả chuột ra thì bây giờ cái hình vuông cái hình chữ nhật màu xanh nó được nằm ở trên cùng. Tương tự, nếu như mấy anh em muốn cái hình màu vàng này được lên trên á, thì mình cũng giữ chuột trái và kéo lên đến khi hiện cái đường màu xanh nè. Đó, bây giờ nó đã nằm ở trên cái hình màu đỏ, và cái hình màu đỏ đang nằm ở dưới. Muốn hình màu đỏ lên trên thì giữ chuột kéo. Ok, hy vọng là các anh em sẽ hiểu được cái nguyên lý hoạt động của cái layer này. Nó cũng khá đơn giản thôi. Ngoài ra còn có một số thông số khác nữa, lát nữa Hoàng sẽ nói luôn. Khi nãy nhắc tới artboard rồi mà Hoàng quên chưa nói đến công cụ quản lý artboard nè. Đó, đây cái tool này. Khi các anh em click vào đây á, thì ở đây nó sẽ hiện ra những cái dấu cộng này. Nghĩa là trong một tài liệu, anh em có thể tạo ra nhiều cái artboard khác nhau bằng cách click vào trong đây. Thì cái này có tác dụng gì? Xíu nữa khi mà mình thực hành làm cái giao diện app á, là các anh em sẽ hiểu liền. Nghĩa là một ứng dụng, đúng không, được hình thành á, thì cái UI của nó sẽ gồm có nhiều cửa sổ. Thì mỗi cái artboard này chúng ta sẽ sử dụng để quản lý một cửa sổ. Ví dụ như cái artboard này mình sẽ thiết kế cái màn hình đăng nhập, còn artboard này thiết kế feedback. Nếu mà anh em muốn xóa cái này á, thì bấm nút delete trên bàn phím. Còn muốn tạo ra một cái artboard á, mà theo kích thước khác thì có thể sửa đây. Ví dụ như ngang 500 đi, rồi cao 500 luôn. Spacing có nghĩa là cái khoảng cách mà cái artboard chuẩn bị được tạo ra so với cái artboard hiện tại là bao nhiêu. Ở đây chọn 20mm. Đó, insert là chúng ta sẽ có được một cái artboard mới nha anh em. Tiếp đến thì chắc là mấy anh em cũng thắc mắc làm cách nào để mình tạo được mấy cái hình vuông như khi nãy, hình chữ nhật như khi nãy, đúng không? Thì mình sẽ đến với công cụ, đó là công cụ Shape. Ở đây á, cái phần mềm Affinity này nó cho chúng ta sẵn rất là nhiều hình. Chỉ cần mấy anh em click vô thôi là ở đây là có build sẵn những cái hình. Mình sử dụng cái này khi nào? Khi mà anh em muốn vẽ ra những cái kiểu hình mà nó hoàn hảo, nghĩa là rất khó để sử dụng những cái công cụ khác để tạo nên được á, thì mình hay sử dụng cái này. Ví dụ như ở đây hình tròn, anh em chỉ việc click chuột trái vào thôi. Hình vuông bo góc, hoặc là hình tam giác. Đó, đổi màu ở đây nha. Khi mà các anh em vẽ ra những cái hình shapes này á, là chúng ta cũng sẽ kết hợp luôn các phím tắt. Ví dụ như á, anh em vẽ đúng không, tự nhiên thấy kéo chuột trái, giữ kéo chuột trái, nó rõ ràng đâu ra được hình vuông đâu. Thì muốn như vậy á, anh em phải giữ thêm phím shift nữa nha. Ví dụ đây hình tròn nè, anh em giữ chuột trái kéo ra thì nó ra hình ellipse.
nên mình phải giữ thêm phím Shift. Còn giả sử như anh em muốn tạo ra một hình tròn nhưng mà vẽ từ tâm ra thì sao? Vẽ từ tâm ra nghĩa là vậy nè. Nghĩa là thay vì từ một góc đúng không? Tạo ra thì chúng ta vẽ từ tâm ra. Thì cũng dễ thôi. Anh em sẽ giữ phím Ctrl. Đó. Giữ phím Ctrl đồng thời kéo chuột trái để vẽ. Thì mấy hình khác cũng tương tự. Mình có thể tạo ra từ tâm. Để vừa tạo ra từ tâm mà vừa là một cái hình hoàn hảo á, thì anh em vừa giữ phím Ctrl, phím Shift đồng thời kéo chuột trái luôn. Đó, mình đã vẽ được những cái hình rất là hoàn hảo. Ngoài ra nó còn có nhiều hình nữa, anh em có thể vọc ở đây. Tương ứng với mỗi hình đó anh em, là bên trong nó sẽ còn có những cái thiết lập khác nữa. Giả sử như ở đây là một hình vuông đúng không? Hình chữ nhật, cái rectangle nè. Thì các anh em có thể nhìn lên trên cái thanh ngữ cảnh, là cái thanh khi nãy mà Hoàng đã giới thiệu á. Nó nhìn lên trên cái thanh này. Khi mà các anh em vẽ ra là anh em thấy ở đây á là nơi mà các anh em có thể đổi màu cho nó, hoặc là ở phía bên pano bên phải, right pano ở bên đây cũng được. Nhưng mà thường thì Hoàng sẽ sử dụng ở bên đây hoặc là bên đây tùy mục đích. Thấy bên nào gần chuột hơn thì chọn bên đó. Đó, anh em hay chọn màu đây, nhưng mà thấy kiểu này khó quá thì chọn swatches nè. Đó, phần mềm nó biên sẵn cho anh em những cái màu. Tiếp theo là màu viền, là cái ở đây mình cho màu viền, ví dụ màu hồng đi. Rồi mấy anh em đặt câu hỏi là tại sao chọn màu viền rồi mà không thấy gì hết, là do chúng ta chưa có thiết lập cái độ dày của cái viền. Để thiết lập độ dày của viền thì mấy anh em ấn vô đây, rồi mình đẩy ra. Muốn viền dày nhiêu á thì cứ xài nó. Nếu mà muốn chỉnh sửa chuyên sâu hơn á, về cái viền này á, anh em có thể chọn vào trong đây. Nhưng mà bài đầu thì Hoàng cũng chưa có chỉ kỹ về này đâu, chỉ mới giới thiệu sơ lược thôi, nên mấy anh em biết cái vị trí tồn tại của nó là được rồi, để lần sau tụi mình nói tiếp. Rồi đến cái corner có nghĩa là cái góc. Thì nếu mấy anh em muốn cái góc của chúng ta nó tròn hơn á, thì chọn round ở đây và có thể điều chỉnh cho cái góc nó tăng giảm như thế nào, nó tròn như thế nào, dựa vào chỉnh sửa cái phần trăm này. Ngoài ra mình còn nhiều kiểu corner khác nữa. Và nếu như mấy anh em làm biến chỉnh mấy cái góc này thì mình có thể xài sẵn một số cái mà phần mềm đã thiết lập cho chúng ta, những cái reset thì chọn vào trong đây. Đây, ví dụ như nó chọn cho chúng ta bao góc sẵn cho chúng ta kiểu này. Đối với hình chọn cũng tương tự nha anh em, cũng sẽ có những tùy chọn đó, nhưng mà có một số tùy chọn khác. Ví dụ như là convert to donut nè, mình sẽ được cái hình dạng như bánh donut. Khi mình chọn vậy rồi á, là nó lại có nhiều thứ hơn nữa. Đó, mấy anh em hãy cố gắng nghịch ngợm nhiều vô nha mấy cái này, để mình hiểu rõ hơn và cũng như là biết khi nào ứng dụng cái nào. Trong giới hạn bài học thì Hoàng không thể nói hết được. Có một cái cần lưu ý nữa, đó là đối với một số hình đặc biệt, ví dụ như hình ngôi sao nè, khi mà anh em tạo ra nó đúng không, nó sẽ có những cái chấm màu đỏ này. Khi mà anh em ấn giữ chuột trái vô trong mấy cái chấm đó, mình sẽ làm được nhiều thứ đặc biệt hơn. Ví dụ như anh em ấn vô trong cái chấm đỏ này thì mình có thể làm được hình bông hoa nè. Ngoài ra thì cái chấm này có thể làm to nhỏ cái đường kính, cái bán kính chứ, của cái ngôi sao này, hoặc là cái này. Ok, mấy anh em tự tìm hiểu thêm nha. Công cụ cơ bản tiếp theo mà Hoàng muốn giới thiệu cho các anh em đó là công cụ tạo chữ. Tất nhiên là trong thiết kế mình phải có chữ rồi. Chữ là một cái phần quan trọng cho nên cũng phải nói sớm. Thì các anh em có thể sử dụng phím tắt là chữ T á, hoặc là chọn vào trong cái biểu tượng này. Ở đây á, khi mình ấn vào thì anh em sẽ thấy nó có hai cái công cụ. Hoàng sẽ giải thích khi nào dùng nào nha. Bây giờ mình chọn cái ở trên này trước đây. Cái trên này để giúp chúng ta tạo ra một dòng. Nghĩa là khi mấy anh em muốn tạo ra chữ một dòng, ví dụ như là tiêu đề hoặc một câu ngắn nào đó, thì các anh em sẽ sử dụng công cụ này.
Còn nếu như mấy anh em muốn tạo ra một cái văn bản dài á, thì chúng ta chọn cái công cụ bên dưới nè, Frame Text Tool. Nhưng mà khi sử dụng nó thì thay vì chỉ click chuột trái một cái rồi viết, thì chúng ta sẽ giữ chuột trái và kéo ra nha anh em. Rồi, hai công cụ, hai cách sử dụng. Chúng ta sẽ tiếp tục đi đến phần căn chỉnh đối tượng nha anh em. Thì giả sử như bây giờ Hoàng có một cái chữ đi, ghi lại gì đó cũng được. Mình có một cái chữ này, tô đậm nó lên, cho nó màu xanh đi. Ví dụ cho nên nhìn thiết kế nó hơi gớm nha anh em, thông cảm đi. Và có một cái hình, lấy hình tròn, cho màu cam, cho viền màu này. Còn một cái lưu ý quan trọng nữa là khi các anh em sử dụng các tool á, mà muốn thoát lệnh á, thì thay vì mình ấn một phím nào đó thì mình hãy ấn phím V nha anh em, để thoát lệnh. Thì nó sẽ tự đưa các anh em đến với công cụ Move Tool nè, là một cái công cụ có thể gọi là an toàn. Nghĩa là nó vừa có tác dụng chọn đối tượng mà nó vừa di chuyển đối tượng luôn. Thì từ bất cứ công cụ nào chúng ta muốn quay trở lại thì mình hãy ấn phím V. Nhớ nha. Nếu như bây giờ Hoàng kéo cái chữ này tới đây thì anh em có thể thấy là nó sẽ tự động căn chỉnh cho hai cái đối tượng thẳng hàng với nhau ở trung tâm theo cái phương thẳng đứng. Nhưng anh em hãy tự tưởng tượng coi, nếu như mà chúng ta có nhiều đối tượng một lúc thì sao? Đó, anh em ấn phím Alt nha, để có thể copy nhanh đối tượng. Giữ phím Alt nè, giữ chuột trái kéo ra, giữ Alt, chuột trái kéo ra. Đó là thao tác copy nhanh nhất. Hoặc là ấn Ctrl C, Ctrl V thì nó sẽ dán ngay tại chỗ. Đây, Ctrl C, Ctrl V, đổi màu đi cho dễ phân biệt. Đó, anh em thấy không? Đó là thao tác copy. Mình cùng nhau quay lại cái vấn đề lúc nãy nha anh em. Là giả sử như ở đây mình có nhiều đối tượng quá thì đâu thể nào ngồi kéo từng cái để mà ra giữa như vậy được, rất là mất công và mỏi mệt. Nên chúng ta sẽ sử dụng cái công cụ Align. Đây, mình sẽ cho tụi nó nằm kiểu này đi. Cho này nhỏ lại xíu đi. Đây. Để mà thu phóng đối tượng á, như các anh em thấy đúng không? Nó có những cái điểm nè, mình chỉ cần giữ chuột trái và kéo ra. Muốn phóng to đây, giữ chuột trái kéo ra. Còn nếu như mà muốn phóng to theo tỷ lệ á, thì ấn giữ nút Shift rồi ấn chuột trái kéo ra. Đó. Đây, nằm đây nha. Bây giờ tôi muốn tất cả nó cùng nhau căng giữa thì mình quét chọn hết, giữ chuột trái quét chọn hết tất cả nha anh em. Rồi ấn vào trong biểu tượng Alignment nè. Đây, cái biểu tượng Align Center căng giữa đây, chọn vào nó là tất cả mọi thứ tự động căng giữa. Rồi ví dụ bây giờ anh em muốn căng tất cả về phía bên trái thì sao? Cũng chọn Align, rồi chọn phía bên trái, đó. Căng về bên phải, chọn phía bên phải. Rồi còn nếu như muốn căng theo phương ngang thì sao? Cho mấy đối tượng này đi, anh này bỏ nha, không quan tâm nữa. Nè, bây giờ tôi muốn mấy cái này nó cùng nhau nằm trên một hàng ngang thì sao? Chọn hết tất cả đây. Đó, tất cả nằm trên hàng ngang. Còn muốn tất cả dồn lên trên, chọn này. Dồn xuống dưới, chọn này. Như các anh em thấy đúng không? Là nó đang được căn chỉnh dựa vào cái khoảng cách trung bình giữa tất cả. Còn nếu như trường hợp mấy anh em muốn sử dụng một cái đối tượng làm chuẩn, rồi mấy cái kia căn chỉnh lên thì mình làm cách nào? Bây giờ tôi muốn là cái hình tròn này và cái hình chữ nhật này nó sẽ căn ngang so với cái chữ đây là logo. Nếu như mình chọn theo cái lệnh khi nãy á, đây nè, là lập tức cái chữ đây là logo của tôi nó bay theo luôn. Làm cách nào để căn chỉnh cho hai đối tượng này bay thôi, còn cái này nằm yên. Nghĩa là cái này nó sẽ tự căng xuống đây và cái này sẽ căng xuống đây. Đó. Thì chúng ta sẽ chọn cái này là cái đầu tiên, cái này cái thứ hai và cái này cái cuối cùng. Rồi mấy anh em chọn vào trong đây nè, click vào đây, đó thấy không? Chữ đây là logo nó vẫn bay. Nên là mình sẽ chọn cái lần nữa, đó là last selected. Đó, lập tức nó sẽ chọn cái đối tượng cuối cùng làm chuẩn. Các anh em nhớ thao tác không? Ban nãy mình chọn cái này là cái đầu tiên, chọn cái này cái thứ hai và đây là cái cuối cùng.
Nên khi căn chỉnh á, mình muốn nó theo cái nào á thì mình hãy chọn nó là last selected. Và trong cái thao tác á, mình cũng sẽ chọn list, chọn nó là cái cuối luôn. Để chọn được nhiều đối tượng á, thì anh em hãy ấn một đối tượng, sau đó ấn giữ nút shift nha, là để có thể chọn nhiều đối tượng một lúc. Mình cùng tới một cái định nghĩa cũng quan trọng không kém, đó là định nghĩa grouping, nghĩa là nhóm đối tượng lại. Khi nào thì cần nhóm đối tượng? Khi á, mà các anh em nha làm ra một cái logo vừa hình vừa chữ, đúng không? Nhưng mà bây giờ mỗi lần á anh em giữ chuột anh em kéo thì á cái hình nó đi mà cái chữ nó không đi theo. Đó là lý do chúng ta cần đến grouping, để cho cái chữ và cái hình nó sẽ thành một nhóm. Mình di chuyển cái nào thì cái kia cũng sẽ di chuyển theo. Đây mình căn giữa cái này trước đi. Đó. Rồi, để mà group lại á, thì anh em ấn phím Ctrl G. Và nhìn ở bên cái layer này nó sẽ có sự khác biệt nè anh em. Ấn phím Ctrl G. Đó. Khi mình ấn phím Ctrl G lập tức nó tạo ra một cái nhóm mới. Trong nhóm đó sẽ có một cái hình tròn này và cái chữ. Đây, anh em chỉ cần kéo cái hình tròn là cái chữ đi theo, hoặc là kéo cái chữ đi thì cái hình tròn đi theo. Đó là cách hoạt động của grouping. Tôi thấy các anh em đã có gần như là đầy đủ kiến thức rồi đó. Bây giờ chúng ta không còn phải trải qua những cái lý thuyết buồn chán này nữa. Hãy bắt tay vào thực hành liền thôi anh em. Giờ nhiệm vụ của các anh em mình là cùng nhau vẽ lại những cái hình này. Nó cũng đơn giản thôi, sử dụng mấy cái lệnh khi nãy mà Hoàng đã hướng dẫn á. Miễn là mình tư duy hình ảnh xíu thôi là có thể làm tốt cái này. Và đừng quên là sử dụng cái layer ở bên đây để mà mình quản lý mọi thứ ổn thỏa hơn nha anh em. Nếu như mình vẽ trực tiếp lên trên này luôn thì nó không được đẹp lắm. Nên chúng ta sẽ ở đây nè, có cái biểu tượng đó, anh em click vô để thu gọn nó lại. Rồi mình chọn cái Artboard Tool, mình thêm một dấu cộng để tạo ra một cái Artboard mới. Và mình sẽ thực hành ở trên này. Còn bên đây là giống như cái rep vậy đó, nhìn theo để làm thôi. Đó. Bây giờ cái này không đụng vô nữa nên các anh em có thể bấm vô cái nút khóa này nè, để mình đỡ chọn lộn vô nó nữa. Rồi sau đó anh em hãy chọn vào trong cái mình vừa tạo ra và ấn Move Tool phím V á, để quay về công cụ an toàn. Đầu tiên mình sẽ vẽ cái hình này trước, thì mấy anh em cùng nhau phân tích nha. Đây là một hình vuông, có một cái hình tam giác vuông luôn, và một cái hình tròn. Ôi, mấy này quá đơn giản đúng không? Hãy ngưng video lại và thực hành trước đi, chỉ cần làm giống thôi là được. Còn nếu như mấy anh em cảm thấy khó quá thì hãy coi mình làm đây. Ấn giữ nút, chọn cái lệnh Rectangle Tool nè, giữ nút Shift để kẻ ra. Nếu như các anh em muốn cái màu của cái đối tượng mới tạo ra này giống như màu bên đây mà nhanh nhất thì anh em sử dụng công cụ hút màu ở đây, chọn vào trong cái Color Picker Tool nè. Đó, rồi xong rồi đưa chuột lên trên màu này, click một cái là lập tức nó sẽ chuyển qua cái màu mình muốn. Ấn phím V để quay lại lệnh Move. Rồi bây giờ tiếp tục tạo ra một cái hình tam giác thôi anh em. Triangle Tool. Đây, muốn nó màu giống đúng không? Chọn vào công cụ hút màu. Rồi hút vô đây, phím V. Các anh em thấy không, nó là cái tam giác đều á, không phải tam giác vuông. Thì muốn chỉnh á, thì mấy anh em có thể vô trong reset nè, nó có sẵn nè. Nó có sẵn nằm kiểu này luôn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lít chuột vô trong đây và mình căn chỉnh nó ra giữa nha. Thì align nè, chọn này, đó là sẽ ra giữa liền. Tiếp đến là một cái hình tròn, cũng quá đơn giản đúng không? Vẽ ra một cái hình tròn, ấn phím V, rồi nó ra giữa rồi đó. Rồi thì ấn cái này Color Picker Tool, hút màu, quay lại công cụ này. Rồi cái này muốn có viền á thì anh em chỉnh viền ở đây, nó sẽ hiện ra những cái màu mà mình mới sử dụng. Đó, nó có cam màu xanh nè, anh em chỉnh tăng cái viền lên, tăng to lên. Mình phải chỉnh lại ở phía chỗ này để cho nó align ra bên ngoài. Đó, chọn đây nha anh em, là cái viền nó không bị ăn vô trong nữa mà nó sẽ ăn ra bên ngoài.
Chúng ta cùng đến với hình tiếp theo nha anh em. Đây là một cái hình hình tròn mà bị chia ra làm tư. Thì mình vẽ nó hình tròn trước, rồi hút màu ra anh em. Cái phím tắt để hút màu á, là phím y ngắn á, giống như bên Illustrator hoặc là Photoshop á, thì mấy anh em cũng có thể chọn nó. Ở đây bỏ viền đi, không xài viền nữa thì anh em ấn vào trong đây đó để bỏ viền. Tiếp theo làm sao để chia ra làm 4 đây, thì mình xài mình bùa chú thôi, vẽ ra một cái hình chữ nhật như thế này đó, rồi ấn Alt kéo nó ra. Làm sao để xoay nó anh em nè, khi các anh em á để chuột lại gần đây đúng không, thì anh em sẽ thấy có cái biểu tượng xoay. Thì mình hãy giữ phím shift nữa, rồi kéo chuột trái đó để nó xoay theo những cái góc tròn. Vậy là mình đã có thể xoay nó rồi đó anh em. Rồi ở giữa đây cho mấy hàng này nó căn chỉnh với nhau đi, căng ra giữa hết. Rồi cái này với cái này thì anh em sẽ đổi cho nó sang màu trắng thôi đó. Vậy là chúng ta, còn nếu mà muốn nó nhỏ hơn thì mấy anh em bóp nó lại nè, ấn giữ này nè. Muốn nó nhỏ lại mà ở giữa luôn á thì mấy anh em ấn phím Control đó, là nó sẽ thu lại từ tâm ở giữa. Còn nếu như anh em không giữ Control đó, nó chỉ có thể phóng to thu nhỏ theo kiểu này thôi. Nhưng mà mình chủ yếu hướng cái anh em cái cách làm nên là không làm giống cho lắm nha. Tới đây vẫn chưa xong đâu, mình vẫn còn cái này cần giải quyết nè. Thì tôi sẽ hướng dẫn sơ cho anh em một cái lệnh luôn, cái lệnh boolean để mà cắt. Nghĩa là sao? Nghĩa là khi mà các đối tượng nó xếp chồng lên trên nhau á, anh em nhìn thấy không, có những cái đường giao vậy nè đó, những cái đường giao. Làm cách nào á, dựa vào những cái đường giao đó để mà chúng ta tách cái hình ra, thì mình sẽ chọn cái công cụ ở trên đây là công cụ divide, là công cụ chia. Ấn như một cái, ngay lập tức anh em thấy không, nó cắt banh chành cái hình luôn. Rồi bây giờ anh em thấy không, cái miếng của chúng ta nó bị cắt ra rồi đó. Nhưng mà mấy cái này nó vẫn còn tồn tại nha. Nếu mà anh em thấy nó thừa quá thì bấm delete xóa đi, tại vì không cần thiết nữa, bấm delete xóa đi đó. Ok, đó là lệnh divide. Rồi làm sao cái này lật nó qua nhanh nhất có thể, thì anh em ấn chuột phải, chọn vào transform và mình sẽ flip horizontal, có nghĩa là mình lật theo phương ngang. Ủa, cái hình này là nó bị dọc á anh em, nên mình sẽ transform rồi mình flip vertical, rồi xong rồi mình transform, mình flip horizontal. Muốn hoàn hảo luôn đó thì mình hút màu thôi anh em đó, hút màu. Ok, mình đi đến cái hình tiếp theo. Cái hình này á, thì các anh em cũng sử dụng công cụ divide luôn nè. Anh em tưởng tượng ra không, nó là hai hình tròn cắt vào nhau á. Vẽ ra một cái hình tròn trước, hút màu. Đây cái màu tím này, đây màu tím màu mơ. Rồi chúng ta giữ Alt để kéo ra đó. Khi anh em chọn hai hình tròn vào đúng không, thấy ở đây nè có cái dấu cắt rồi, bấm vào đây cắt luôn. Rồi xong delete. Và mình sẽ có một cái hình này, mình phải xoay nó nha anh em. Để chuột ở đây nè, rê chuột để gần đây, thấy có cái biểu tượng. Rồi ấn giữ shift phát, xoay 45 độ là đẹp rồi. Rồi mình sẽ copy ra một hình nữa, chuột phải, transform, flip horizontal. Sao quá hả? Kéo qua xíu nữa. Còn cái hình này vẽ sao? Các anh em chọn trong đây nè, chọn vô cái polygon tool. Mình kẻ ra đúng không? Nhưng mà anh em coi đi, ở đây nó chỉ có 4 cạnh thôi. Thì anh em chỉnh size ở đây, gõ số 4 rồi enter một phát để nó 4 cạnh thôi. Rồi bây giờ mình sẽ bo nó vô nhìn giống như một cái vật đang lấp lánh. Giảm cái curve này xuống đó. Rất nhiều thông số nên mấy anh em chịu khó tự mày mò nghiên cứu nha. Còn nếu có thắc mắc gì thì cứ bình luận ở bên dưới, rồi nhắn tin hỏi riêng gì cũng được đó. Nhưng mà đừng có nhắn ngoài giờ hành chánh nha.
Bây giờ làm sao cho cái này ra giữa này. Hãy sử dụng cái group khi nãy mà tôi đã hướng dẫn các anh em nè. Chọn hai này đúng không? Cái này với cái này. Xong ấn Ctrl G để group lại. Đó thì bây giờ nó được hợp nhất thành một đối tượng rồi đó. Thì bây giờ mình muốn căn chỉnh á, mình chỉ việc căn dựa theo cái này thôi. Chọn này. Mid. Đó, vô giữa xong. Còn cái hình cuối cùng nữa. Cái hình này nó hơi nhắc một xíu về cái blending mode của cái phần mềm này. Tôi nghĩ là cái bài đầu tiên mà cho các anh em biết hầu như là toàn bộ những cái mà có trong phần mềm á, thì nó sẽ là một điều rất là tốt. Và chúng ta sẽ cùng nhau đào sâu ở những bài tiếp theo. Để tạo ra được cái hình giống như hai cái dấu chấm này á, mình chọn ở đây nè. Đó. Nè em thấy không? Nó ra giống như là mấy cái nói chuyện ở trong manga á. Đây. Giả sử này đúng không? Nhưng mà để ra được cái này á thì các anh em phải sửa nó xíu. Giả sử như các anh em ấn vào trong đối tượng á, mà không thấy nó hiện ra mấy cái chấm màu đỏ để mình có thể tùy chỉnh á, thì các anh em hãy chọn vào trong công cụ Node Tool nè. Ở bài sau tôi sẽ nói rõ hơn công cụ này, nó giúp anh em có thể chỉnh sửa khá là chuyên sâu để mình vẽ ra bất cứ cái gì mình muốn. Đó, khi đã có mấy cái điểm màu đỏ rồi thì mình chỉ việc kéo thôi anh em. Đó, kéo cho nó giống như cái hình này. Ở đây mình hút màu cái đã. Hút. Nó đang bị flip á, chuột phải nè, transform nè, mình flip nó theo chiều ngang. Rồi sau đó tạo ra alt, giữ alt tạo ra một cái đối tượng copy. Mình hút màu cam. Đối với cái màu cam này thì mình cũng flip nó luôn. Transform nè. Flip. Cái này nó hơi flip theo chiều ngang cái nữa. Đó. Rồi làm sao có được cái hiệu ứng mà giống như là hai cái hòa trộn nhau như thế này. Thì các anh em nhìn qua bên cái Layers Panel nè. Ở đây nó có Normal đúng không? Là cái kiểu hòa trộn với hai đối tượng á. Thì mấy anh em sẽ chọn ở đây Multiply. Là nó ra thôi. Những thứ này, cái mớ này á, tôi sẽ hướng dẫn kỹ hơn các anh em. Nên các anh em cứ hãy an tâm nha. Trước mắt thì mình khám phá, mình dọc dọc chơi nó trước cũng được. Hoặc là mấy anh em nào đã rành các phần mềm khác rồi á, thì cũng biết là muốn làm hòa trộn á, thì tìm chỗ nào. Yeah, chính xác. Đây chính là phần các anh em mong chờ đây. Tôi biết là có nhiều anh em ấn vô video này là vì cái này. Hãy mở bài tập số 2 lên nha anh em. Tôi á, thì chắc là không hướng dẫn các anh em làm kỹ này đâu, nhưng mà sẽ cho anh em biết cái hướng để mình có thể làm được giống như vậy. Thì mấy anh em sử dụng mấy cái lệnh căn bản như là nãy giờ tôi hướng dẫn thôi. Như thế này thì anh em cứ vẽ ra một cái hình chữ nhật, sau đó mình cho cái con n cao nhất kích cỡ. Đó, mấy cái hình này cũng tương tự. Còn phông chữ á, thì anh em có thể sử dụng cái phông này. Ở đây tôi có để cái phông này đó. Ngoài này ra thì tôi sẽ còn một số bài tập nữa. Mấy anh em hãy cố gắng làm bài tập nhiều lên, luyện tay nhiều lên để cho mình thành thạo cái phần mềm càng sớm càng tốt. Tại vì có coi cả trăm video đi nữa, nhưng mà nếu mà anh em không làm bài tập á, không có thực hành gì hết, thì cái kiến thức đó mãi mãi sẽ là của tôi, và nó sẽ không thể nào thuộc về các anh em đâu. Do đó nha, cố gắng lên, hãy siêng năng chăm chỉ lên, hãy thực hiện đầy đủ bài tập, và sau đó hãy xuất file ra và gửi lên trên cái nhóm học tập cùng với Hoàng á. Khi chúng ta làm bài và có người sửa bài thì trình độ mình sẽ càng ngày càng gia tăng. Nếu như mà mấy anh em muốn xuất file á, thì chỉ cần bấm vô trong đây thôi. Sau đó mình chọn tới một cái đường dẫn và mình bấm Save. Vậy là chúng ta đã học xong cái bài đầu tiên của khóa học này. Rất cảm ơn các anh em đã kiên nhẫn ngồi ở đây cho đến khi đến cuối chương trình. Hẹn gặp lại các anh em ở bài tiếp theo nha.